biết trên đời xin yêu thương hạnh phúc đến cho người, người anh em yêu, người em anh mến. Mẹ ơi trông đến như chim kia, như cánh trên mây ngàn, đôi tim con hoa khúc hát huy hoàng. Trọn đời yêu nhau dù bao gian khó, có mẹ đừng lo. Chiều hôm nào tiếng hát bay cao, quỳ bên nhau trước nắng tối cao, hứa yêu nhau trao câu thề chung sống trọn đời. Rồi mai đây kiếp sống có đôi, đời buồn vui mãi mãi bên nhau. Khấn xin mẹ thương rất dịu, tình yêu dâng cao. Xin cho con đừng thế dễ quên lời, lời thề hôm xưa cùng người yêu dấu tình thương tha thứ. Hãy khi nào hạnh phúc đến dâng đầy, xin cho con đừng thế dễ quên lời, lời ca tri ân nhờ mẹ thương đến chở che đời. Chiều hôm nào tiếng hát bay cao, quỳ bên nhau trước nắng tối cao, hứa yêu nhau trao câu thề chung sống trọn đời. Rồi mai đây kiếp sống có đôi, đời buồn vui mãi mãi bên nhau. Khấn xin mẹ thương rất dịu, tình yêu dâng cao. Đi trên đời xin yêu thương hạnh phúc đến cho người, người anh em yêu, người em anh mến. Mẹ ơi trông đến như chim kia, như cánh trên mây ngàn, đôi tim con hoa khúc hát huy hoàng. Trọn đời yêu nhau dù bao gian khó, có mẹ. Chúa là Chúa của tình yêu, chúc phúc cho tình yêu của anh chị
Chúc phúc cho mái ấm anh chị thiết lập hôm nay. Để rồi mái ấm anh chị thiết lập hôm nay luôn tràn đầy niềm vui, bình an và hạnh phúc. Nhìn dành Thiên Chúa trên tâm tâm
Hallelujah.
không có tình yêu nào lớn hơn tình yêu của người thì mạng sống thì bạn của mình. Các con là bạn hữu của Thầy, nếu các con thi hành những điều Thầy truyền, Thầy không còn gọi các con là tôi tớ, vì tôi tớ không biết việc chủ làm. Thầy gọi các con là bạn hữu, vì tất cả những gì Thầy đã biết nơi cha Thầy, thì Thầy đã cho các con biết. Không phải các con đã chọn Thầy, nhưng chính Thầy đã chọn các con và đã cách đặt để các con đi và mang lại hoa trời, và để hoa trời các con tồn tại. Từ những gì các con chiến tranh nhân danh Thầy, Ngài sẽ ban cho các con. Đó là lời Chúa.
toàn quân thêm ngay và mỗi giây bình an không thể cao hơn, mà là một giáo quân nhân để sự phong phú trong trang của đời sống vợ chồng làm tăng sống các nghĩa từ Chúa. Lạy Chúa, cho sự quan phòng và nhường Chúa bằng những cách thức hết sức kỳ diệu cho nên về đôi cho cả hai điều này là cho một vật được sinh ra để biến tôn thế giới và cho con người được tái sinh để làm cho hội thánh thêm đông xuân. Nhờ Đức Kitô cho chúng con, nhờ người cùng với các thiên thần và toàn thể các thánh, chúng con hát bài ca chúc cùng Chúa và không ngừng cùng hô rằng and yeah.
em rất thân mến, chúng đại ca hết yêu cầu phúc lành của Chúa, Chúa cho em gặp vợ chồng này, xin chính Chúa ban ơn trợ giúp phù trì, những người Chúa đã làm cho em phong phú nhờ bí tích hồn thôi. Lạy Cha chi thánh, ân to thành hoàn thế thế giới, Cha đã dựng nên người nam và nữ cho mình anh Cha và đã hôn cho con và cô con được tràn đầy phúc lành của Cha. Chúng con yêu con này xin cho những tôi tới Cha đây hôm nay được kết tinh với nhau nhờ bí tích hồn thôi. Lạy Chúa, xin con đồ chan hòa phúc lành của Chúa xuống trên chị Maria cao hơn ngày và ban trăm năm của chị là anh Giuse họ công tơi. Xin Chúa dùng quyền lực thánh thần của Chúa từ trên cao hơn long tâm hồn anh chị để khi vui hưởng sự trao yêu cho nhau trong hôn nhân, anh chị với chúng con cái tiền tô cho gia đình và làm cho hội thánh được nên phong phú. Lạy Chúa, xin cho anh chị biết người khen Chúa khi vui, tìm đến Chúa lúc buồn, khi lao nhọc được vui mừng vì có Chúa yêu nhiên phù trì, lúc gặp nghèo cảm thấy Chúa gần bên xóa riêng. Xin cho anh chị biết cầu nguyện nơi công đoàn thánh thiên và làm chứng cho Chúa nơi chuẩn nhan, để sau khi được cùng với lúc đã quan hệ bao quanh vui hưởng ngôi nhà riêng phúc, anh chị được đặt tới nước trời. Chúng con cầu xin nhờ được khi cô cho chúng con bình an của Chúa ở cùng anh chị em và ở Cha. Anh chị em hãy chúc bình an cho nhau. Chúa con ngài xin Chúa cho những người đã kết hôn với nhau và
biết luôn gắn bó với Chúa và rao truyền Thiên Chúa cho mọi người. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Và xin cảm ơn Cha Xứ chăm bó cho phép con chiều nay ở đây xin lễ cưới trong gia đình của chúng con. Xin cảm ơn hai cha, xin chúc lành cho hai cha và giáo xứ. Cảm ơn quý thầy, cảm ơn ca đoàn, cảm ơn anh chị em phục vụ hy sinh chỉ nay, mặc dù công việc và hy sinh chỉ nay đến đây phục vụ những lễ cưới. Và hôm nay chúng ta thấy ca đoàn đã cho bác thầy, các thầy cho tràng vỗ tay với cả đoàn bà dâu hát lễ cưới chuyên không mà được mà sao hát hay thế. Con thấy bà dâu ít có lễ cưới lắm, lễ cưới ít lắm và hôm nay cả đoàn hát rất chuyên nghiệp, rất là hay. Quý ông bà cô bác quý vị gia đình và xin chào luôn tạm biệt hôm nay cho con vì việc giáo sư ông con ra nhà đường thì con xin chào và con xin kính chào tất cả gia đình có gì được cứ cho con để cho việc giáo sư chúng ta được. Và một lần nữa chúng ta chúc mừng cho tới bận nhà chẳng hay nữa. Chúa lành thiên và cha Thiên Chúa là cha hàng ưu gìn giữ các con và con yêu thương nhau để vì ngài của Đức Kitô cùng các con và mang lưu lại trong nhà các con. Xin cho các con được hưởng phúc lành nơi con cái, nơi bạn bè lớn lớn và Chúa sư hòa hợp với mọi người. Xin cho các con nên nhân chân tình yêu của Chúa nơi thế gian, nên người đau khổ đói nghèo nhìn thấy các con nhân hậu, ngày kia sẽ biết ơn mà đón tiếp các con vào lâu đài vinh thương của Chúa. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau, những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng, lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mơ. Oh,
đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù giận co dù mưa gió ta cũng đồng ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa la trên xe nắng lạnh. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khép đôi mi cùng một đường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống theo một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống chung nhau một anh đời. Anh đã từng kỳ lạ em, anh chẳng mình kỳ phục em để về nhà. Tôi tâm vẫn bị hoa hột, chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày nào viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Chỉ riêng cho này chung kia tôi về em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì yêu thằng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những lời em thức muốn nhịn đói trên cơm. Anh rất yêu em và con bà này, xin tiếp tắt hai mẹ con nhiều. Lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành. Mình chúc tất cả quý vị buổi tiệc ngày hôm nay vui tươi, sôi động. Và bây giờ chương trình của chúng ta xin được bắt đầu. Dập dịch nhạc vui quá vui, tiền tươi mừng biết đâu sánh đôi. Lễ ra mắt tay trong tay, trên nhân sinh kiến diện đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật giống giang là bao công ta. Lời ta chân chúc cho hai người những trăm năm tháng duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy đà. Rộn đến người người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau khi cao với nhau. Ngày đôi mùa mong mới chiếc áo dài.
xinh đến riêng đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thân rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc cho hai người bên trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đời. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng làm ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi suốt cuộc đời. Sau đây chúng tôi xin được mời các vị đại diện của hai gia đình lên lễ đài. Tôi xin được giới thiệu đến tất cả quý vị đại diện của gia đình nhà trai có sự hiện diện của ông Võ Công Vạn và bà Hồ Thị Liên là cha mẹ kính yêu của chú rể. Đại diện của gia đình nhà gái xin được giới thiệu sự hiện diện của ông Cao Xuân Sáng và bà Nguyễn Thị Miền là cha mẹ yêu thương của cô dâu. Đến tham dự lễ thành hôn, hân hạnh được chào đón nơi đây sự hiện diện của quý họ nhà trai, quý họ nhà gái, các vị khách quý đang làm việc tại hệ thống salon tóc Vibrant, cùng với sự hiện diện của tất cả quý vị là thân tộc, là bằng hữu thân thiết của gia đình của cô dâu và chú rể đến từ quê hương Nghệ An, Đức Trọng, Lâm Đồng, Đắk Lắk, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai, huyện Châu Đức,
tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Vũng Tàu, các tỉnh và thành phố khác. Trước sự quan tâm chúc mừng của tất cả quý vị, các vị đại diện của hai gia đình trịnh trọng tuyên bố chú rể Võ Công Tới sánh vai cùng cô dâu Cao Thu Nhài kể từ nay chính thức trở thành đôi bạn đời lý tưởng. Đến chúc cô dâu chú rể trọn đời hạnh phúc. Xin được cảm ơn tất cả quý vị đã vỗ tay để chúc mừng cho tân lang và tân nương. Ngày hôm nay tất cả chúng ta không chỉ chúc mừng cho cô dâu và chú rể hạnh phúc bên nhau, mà chúng ta còn chúc mừng cho tình thông gia hai họ, tình vốn đã thân lại càng thêm gắn bó hơn nữa. Thưa tất cả quý vị, anh Công Tới và chị Thu Nhài, trước khi đến với cuộc hôn nhân hôm nay, hai anh chị đã có một thời gian yêu thương tìm hiểu, đã cùng cảm nhận được thành ý đến với nhau và cũng đã đồng thuận với tất cả các quan điểm về hôn nhân. Chính vì vậy, hai anh chị đã quyết định tiến tới hôn nhân với sự chứng thuận của hai gia đình, sự tấm lòng của thân tộc và ngày hôm nay còn có sự chúc mừng của tất cả quý vị. Ngày hôm nay tất cả chúng ta chúc mừng cho cô dâu và chú rể trong tuổi thanh xuân đẹp nhất của đời mình. Hai anh chị đã gặp nhau, đã tìm được chân ái của đời mình và đã đến với nhau trong cuộc sống lứa đôi tràn đầy hạnh phúc. Được chào đón quý vị trong buổi tiệc ngày hôm nay, hai gia đình cùng với cô dâu chú rể thật sự xúc động và xin có đôi lời cảm ơn gửi đến tất cả quý vị. Sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời bác Võ Công Nhị lên lễ đài phát biểu cảm ơn và làm dấu cho buổi tiệc ngày hôm nay. Thưa quý khách, quý nghĩa của thân bằng huyết thuộc của hai kính hậu tai và hậu lại, hôm nay ngày vui, ngày hân hoan nhất của hai gia đình hậu tai và hậu lại, thì trên tâm tình đó tôi đại diện cho nhà trai xin hân hoan chào đón quý khách của hai quý họ, xin cho một tràng pháo tay để chúc mừng cho hai bạn. Kính thưa hai quý vị, vì tình vì nghĩa hôm nay anh em mình mới đến đây. Như ngày xưa ông cha ta có câu nói, tức là đồng hái họ cùng nhau vui vẻ, gió đôi mầm tuổi trẻ yêu nhau. Thì vậy bây giờ về hai cháu là hai mầm non của tuổi trẻ, của một cuộc đời, của một thời đại mới yêu thương nhau. Chúng ta về đây, tề tiểu ở đây cùng chúc mừng cho hai cháu và niềm vui của hai cháu còn với niềm hạnh phúc của hai gia đình chúng ta là một sự hân hoan trong Chúa. Bây giờ mọi người đến đây đều chúc mừng, thì trước cái buổi tiệc liên hoan thì tôi cũng xin đại diện cho với dòng tộc có vài lời nhắn nhủ như vậy. Đầu thời cùng xin là Chúa thánh hóa cái dự án của chúng ta, xin mọi người cùng hiệp thông để chúng ta xin Chúa thánh hóa của chúng ta, để sau đó chúng ta tiếp tục nói chuyện nhá. Nhân dân cha bà con và thánh thần an, chúng con lạy Đức Chúa Trời, xin Chúa làm phép lành cho chúng con và những của anh bởi lòng rộng rãi Chúa ban cho chúng con dùng, vì Đức Chúa Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúc mọi người ngon miệng, xin cho một tràng pháo tay để chúc mừng cho hai cháu. Xin được cảm ơn tất cả quý vị vỗ tay ghi nhận tấm lòng biết ơn của cả hai gia đình vừa gửi đến quý vị thông qua lời cảm ơn chân thành của ông đại diện. Và trong buổi đón tiếp hôm nay, nếu có điều gì thiếu sót, rất mong được sự thông cảm của tất cả quý vị. Những nghi lễ truyền thống kết hợp hai tâm hồn đã được tổ chức trọng thể tại Tư Gia và trước bàn thờ Thiên Chúa. Sau đây chúng ta sẽ chúc mừng cô dâu chú rể thông qua các nghi thức của lễ thành hôn. Xin mời cô dâu chú rể các sư phán hạnh phúc. Đêm đi tháng năm, có xin mời đôi bạn trăm năm rõ của đôi ta, yêu là sẽ bỏ tay. Thank you.
vị đại diện chạm đi. Tôi có nhiều chủ đề, kính mời tất cả quý vị thân linh chúc mừng ngày vui. 1, 2. Thank you.
Xin mời cậu hát của anh Trần Công Trọng ạ. Xin mời anh Trần Công Trọng. Các bạn ơi, I'm not afraid to
anh ngừng lại. Cuộc đời này sẽ thật bao nhiêu ước mơ đôi đường đẹp đôi. Từ lúc anh quên biết rằng cả thế giới không ai bằng em. Chỉ một mình em hôn như đôi mắt anh xin nhiều hoàn tình. Thì cầu mong cho em luôn được vui. Đôi mắt anh xin nhiều thiện thật. Để cho anh luôn thấy em lúc em cười. Cầu mong sao em luôn gần anh nói hết bao nhiêu tâm sự rằng tiếp anh đã yêu em mất rồi. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân em có nhiều không? Một lần nhìn thấy em trái tim anh càng yêu em. Hãy đến bên em nghe em cứu vãn em mấy giấc buồn vì anh thường thấy vui mỗi khi gần em. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân em có nhiều không? Một nụ cười của em vẫn cho anh niềm tin yêu. Hãy để anh chăm sóc em. Sống với em yêu suốt đời. Trọn đời này nguyện xin mãi không rời. Từ lúc anh quên biết em, trái đất cũng như ngừng lại. Cuộc đời này dần thêm bao nhiêu ước mơ, bao nhiêu niềm vui. Từ lúc anh quên biết em, cả thế giới không ai bằng em. Chỉ một mình em thôi, đôi mắt em dần người đồng tiền. Cầu mong cho em luôn được vui, đôi mắt ai không mang ngô quyền. Để cho em luôn thấy em lúc em cười vui. Rằng anh luôn gần em, anh nói hết bao nhiêu tâm sự. Giờ tiếp anh đã yêu em, ôi người ơi. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân em có nhiều không? Một lần nhìn thấy em trái tim anh càng nhiều em. Hãy đến bên anh nghe em, cứu vãn em anh rất buồn. Vì anh luôn thấy vui vui khi gần em. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân em có nhiều không? Một nụ cười của em cũng cho anh niềm tin yêu. Hãy để em chăm sóc em, sống với em yêu suốt đời. Trọn đời này nguyện xin bên em mãi không rời. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân em có nhiều không? Một nụ cười của em cũng cho anh niềm tin yêu. Hãy đến bên em nhé anh, theo vắng em anh sẽ buồn. Vì anh luôn thấy em mỗi khi gần em. Người ơi lòng anh yêu em nhiều hơn cả bản thân em có nhiều không? Một nụ cười của em cũng cho anh niềm tin yêu. Hãy để em chăm sóc em, sống với em yêu suốt đời. Trong đời này nguyện xin mãi không rời. Hãy để em chăm sóc em, sống với em yêu suốt đời. Trong đời này nguyện xin bên em mãi không rời. Và xin mời quý vị chúng ta sẽ bài. Sao sáng lấp lánh dù cho thế nào.